Các bác nghe thế này thì đã biết nhà xoài quê ở đâu chưa? Bên các bác đã hết Tết chưa, chứ nhà xoài thì vừa hết Tết thì đã đến hội hè mất rồi này. Mấy hôm Tết đu vô quá, hôm nay mới gửi được bà ngoại để ra đèn đô nè. Đầu năm thì đi lễ chắc là không còn xa lạ với mọi người rồi đúng không? Ai cũng mong một năm đầy đủ sức khỏe, tiền tài rủng rỉnh. Một đặc sản mỗi khi năm mới đến hay hội hè thì quê em chắc chắn là không thể thiếu quan họ được. Thế còn ở đây thì có bà nào thích nghe quan họ giống em không? Đầu năm thì phải công nhận là đền chùa nào cũng đông đúng không mọi người? Nếu mọi người có dịp về chơi ở Bắc Ninh thì mọi người nhớ ghé qua các đền chùa ở Bắc Ninh để nghe quan họ nha. Bắc Ninh quê mình thì có rất nhiều các đền chùa lớn và đều có quan họ mở hát đầu xuân năm mới luôn. Nên mọi người nếu có dịp thì mọi người cứ ghé qua nha. Cuối cùng thì mẹ Xoài chúc mọi người một năm mới bình an, mạnh khỏe, lúc nào cũng gặp nhiều may mắn.